tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Điện lực Hạ Long. Công ty Điện lực Quảng Ninh quyết định tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Điện lực thành phố Hạ Long đối với ông Nguyễn Đại Cương kể từ 18 giờ ngày 9 tháng 9 cho đến khi có quyết định thay thế. Ngày 10 tháng 9, thông tin từ Điện lực Quảng Ninh cho biết, đơn vị này vừa tạm đình chỉ chức vụ Giám đốc Điện lực thành phố Hạ Long đối với ông Nguyễn Đại Cương. Theo đó, ông Nguyễn Đại Cương bị tạm đình chỉ chức vụ kể từ 18 giờ ngày 9 tháng 9 cho đến khi có quyết định thay thế. Công ty Điện lực Quảng Ninh yêu cầu ông Nguyễn Đại Cương có mặt tại Điện lực thành phố Hạ Long để phục vụ khắc phục lưới điện sau cơn bão số 3 và các công tác sản xuất kinh doanh của điện lực. Công ty Điện lực Quảng Ninh cũng đã bố trí người thay thế ông Cương để điều hành Điện lực thành phố Hạ Long trong thời gian ông này bị tạm đình chỉ chức vụ giám đốc. Trước đó, ngày 9 tháng 9, Công ty Điện lực Quảng Ninh cho biết, đối với các phụ tải ưu tiên khu vực thành phố Hạ Long, dự kiến Điện lực Quảng Ninh sẽ được cấp điện trở lại trong ngày 9 tháng 9. Các đường dây còn lại do có nhiều vị trí gãy đổ cột, đơn vị đã huy động lực lượng khắc phục sự cố, khôi phục vận hành cấp điện cho khách hàng trong thời gian sớm nhất. Tuy nhiên, đến tối ngày 10 tháng 9, tại địa thành phố Hạ Long vẫn nhiều nơi chưa có điện. Theo Điện lực Quảng Ninh, bão số 3, bão Gia-di đổ bộ vào tỉnh Quảng Ninh chiều 7 tháng 9 và đã gây thiệt hại nặng nề đối với hạ tầng ngành điện của địa phương này. Thống kê của Điện lực Quảng Ninh, tính đến 11 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, lưới điện 110 kV có 4 cột gãy, đổ và bị nghiêng 5 cột, lưới trung áp hư hỏng 28 trạm biến áp, 468 cột bị gãy đổ, 145 cột sạt lở, nghiêng, hơn 31.000 mét dây dẫn bị hỏng và 876 xứ bị hỏng, lưới hạ áp có 1.373 cột bị gãy đổ, 140 cột sạt lở, nghiêng và hơn 13.000 mét dây dẫn bị đứt hỏng. Tổng cộng trên địa bàn Quảng Ninh có hơn 2.100 cột điện bị gãy đổ, nghiêng, sạt lở. Về công tác khắc phục sự cố sau cơn bão số 3, Điện lực Quảng Ninh cho biết, tính đến 15 giờ ngày 9 tháng 9, đối với lưới 110 kV đã đóng điện 19 trên 59 đường dây. Đơn vị đã đóng được điện cho 16 trạm biến áp, trong đó có 13 trên 21 trạm biến áp 110 kV là tài sản của Điện lực Quảng Ninh và 3 trên 9 trạm biến áp 110 kV là tài sản của khách hàng. Đối với đường dây trung áp, Điện lực Quảng Ninh đã đóng điện được 47 trên 134 đường dây trung áp chủ yếu tại khu vực Móng Cái, Hải Hà, Cẩm Phả, Hạ Long. Điện lực Quảng Ninh đang chỉ đạo các đơn vị kiểm tra các đường dây còn lại đủ điều kiện khôi phục vận hành, cấp điện trở lại cho trên 160.000 trên 461.000 khách hàng mất điện, ưu tiên cấp điện cho các khách hàng quan trọng. Hiện nay, việc khắc phục sự cố điện vẫn đang được khẩn trương tiến hành nhằm khôi phục lưới điện nhanh nhất có thể.